Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một số những cái phần mềm 2D để 2D thiết kế và chuyển đổi qua bên AutoCAD để chúng ta lập trình. Thì đầu tiên tôi sẽ hướng dẫn các bạn một số phần mềm về bên quảng cáo. Thì thường các bạn bên quảng cáo hay bên chuyên về vẽ Corel hoặc trên Photoshop, thì khi mà các bạn thiết kế những bảng quảng cáo thì các bạn sẽ do các bạn chuyên về thiết kế quảng cáo. Khi các bạn muốn chuyển đuôi qua bên AutoCAD để cho AutoCAD lập trình cho máy chạy, thì thường thì có 7 cái phần mềm dùng để thiết kế cho ngành quảng cáo, nhưng mà có 2 phần mềm là thông dụng nhất, có nghĩa là 2 phần mềm thông dụng nhất đó là Corel Draw và Photoshop. Ngoài các phần mềm quảng cáo thì các phần mềm thiết kế để làm cho ngành gỗ nhiều, chủ yếu là ngành gỗ, thì thường người ta sẽ sử dụng là AutoCAD. Đối với ngành gỗ thì AutoCAD là cái phần mà thiết kế cho CNC chạy rất là quan trọng. Nó có thể đổi đuôi sang DXF, mà đa phần những cái máy CNC thì là máy CNC thì tích hợp với cái đuôi DXF của AutoCAD. Khi mà vẽ trên AutoCAD thì phần mềm ngành gỗ có thể sắp xếp được các chi tiết của mình, chi tiết cần gia công lên trên một mặt phẳng, sau đó thì đổi đuôi. Các bạn mà chuyên về ngành gỗ thì cái phần này phải am hiểu ít nhất là AutoCAD 2D. Khi đó chúng ta sẽ vẽ xong. Thực ra thì AutoCAD nó cũng rất là dễ, phần 2D thì nó rất là dễ. Khi ta vẽ xong thì cái đuôi của bản vẽ nó sẽ là DWG. Chúng ta khi lưu là chúng ta phải chọn cái là AutoCAD 2007 DXF, cái đuôi này mới chuyển vào CNC được, và nó sẽ phù hợp với AutoCAD 2009, 2012, 2010 là cái đuôi này, đuôi 207 đó, 2007 nó phù hợp với cái phần mềm AutoCAD 2D. Ở đây tôi đã có một số file và tôi lưu sẵn. Từ đó tôi sẽ nhận từ cái đuôi file DXF này, tôi mới khi mà tôi có đuôi XF này thì tôi mở cái AutoCAD lên, thì tôi vào Open File thì tôi sẽ nhìn thấy ngay là cái đuôi DXF này. Đấy, ở đây thì nó sẽ có một cái đuôi này nè, đó, DXF là nó nhận liền ha. Thấy đuôi XF này, đó, cái đuôi DXF này. Tôi ví dụ tôi sẽ mở ra một cái file của đuôi DXF. Nó cũng hỏi chúng ta là mm, rồi nội dung size đó, ở dưới trung tâm là center in modern đó, nó sẽ ra như vậy đó. Thì các bạn lưu ý ở một số những cái phần mà khi chúng ta sử dụng các phần mềm khác, rất nhiều phần mềm có thể chuyển đổi từ 2D
sang AdCam. Quan trọng là những cái đuôi nó phù hợp với AdCam. Đó, thì ở AdCam thì nó sẽ có rất là nhiều đuôi. Đó, các bạn sẽ xem ở đây những cái đuôi nào mà nó phù hợp với AdCam thì các bạn lưu vào. Đó. AutoCAD, AdCam, cái thứ là nó có ở trong này. Đó, những cái đuôi như vậy thì là AdCam nó sẽ nhận. Ngoài những cái đuôi này ra thì nó sẽ không nhận. Một số các chi tiết mà chúng ta cần vẽ là khi mà vẽ chúng ta phải nốt các cái line, nó chỉ có là một line đây nha, và cái điểm line nó sẽ nằm ở một điểm hiện màu xanh như thế này. Nếu mà nó 2 điểm line thì máy không bao giờ đánh được. Xin chào các bạn, tạm biệt các bạn.